Bác sĩ, tình hình mẹ ta thế nào? Lâm tiên sinh, anh đừng vội. Mẹ anh cần phải phẫu thuật gấp. Càng để lâu càng nguy hiểm. Vì cần phẫu thuật gấp. Chi phí phẫu thuật là 1 triệu. Anh còn thiếu 5 năm. Mau nộp cho đủ đi. Y sinh, ông có thể làm phẫu thuật trước được không? Tiền ta nhất định sẽ bổ sung sau. Lâm tiên sinh, đây là bệnh viện. Xin hãy bổ sung tiền sớm. Y sinh, ta xin ông. Lâm tiên sinh, bà ơi, có tiền rồi. Đi phẫu thuật đi. Còn không dậy nữa. Ý cô là gì? Cứ coi như là ta ứng trước lương. Cô còn mặt mũi mà nhắc đến lương. Nếu không phải vì cô, ta có mất việc không? Chỉ với chút tiền ấy của anh. Sao, cô rốt cuộc muốn thế nào? Có ai nói chuyện với sếp như anh không? Khinh. Cô tính là sếp cái gì? Cứ coi như ta mượn tiền. Ta sẽ trả lại cho cô sớm nhất có thể. Ba. Hân hân ngoan, ba chỉ là tâm trạng không tốt thôi. Ký vào đây, tiền không cần trả. Giả vờ làm vợ chồng. Hân hân sinh nhật vui vẻ. Sinh nhật vui vẻ. Sinh nhật vui vẻ. Hân hân, con đi rửa mặt trước được không? Vâng, con đi đây. Đi đi. Đừng, ta bán nghệ không bán thân. Số tiền này cô đưa cũng không đủ đâu. Mơ đi. Nếu không phải để mặt hân hân thì anh đừng hòng bước vào căn phòng này. Bên ngoài cũng khá muộn rồi. Hay là anh ngủ ở phòng khách đi. Vâng. Ba ơi, đây là phòng khách. Phòng của mẹ ở trên lầu. Được. Đi, chúng ta lên lầu. Tối nay chúng ta ngủ riêng. Đây là đâu? Đúng rồi, tối qua ta nhìn cũng được đấy. Tiếc là hơi dữ dằn. Với điều kiện của ngươi thì chỉ có thể đi giao đồ ăn thôi. Về nhà đợi thông báo đi. Người vừa nãy ta nhận rồi. Dương ca, hôm nay phỏng vấn thế nào rồi? Cũng tạm được. Không sao đâu Dương ca. Anh nhất định sẽ làm được. Mai phải không? Được, ta nhất định sẽ đến đúng giờ. Ta trúng tuyển rồi. Ta trúng tuyển rồi. Tuyệt quá. Ôi tốt quá. Hoàng Thiến, Lâm Dương, nhập giúp ta tài liệu này. Tốt. Mẹ ơi, con nhớ ba. Hân hân ngoan, ba sẽ về ngay thôi. Không mà, con muốn ba bây giờ cơ. Không phải, ngươi gọi cho ta nhiều cuộc như vậy là có chuyện gì gấp sao? Hân hân khóc 2 tiếng đồng hồ rồi. Anh tốt nhất là cho ta một lời giải thích hợp lý. Ta đang làm việc không tiện nghe máy. Anh còn công việc khác à? Còn việc của ta còn chưa xong, anh đi làm gì? Cô làm việc gì vậy? Xem ra anh vẫn chưa đọc kỹ. Nội dung đã ghi trong hợp đồng rồi. Sẵn sàng khi được gọi. Sẵn sàng khi được gọi. Không phải, ngươi đang tìm ba hay tìm một con chó vậy? Nếu không thì tại sao anh lại nghĩ anh có thể nhận được nhiều tiền như vậy? Hoàng Thiến, ngươi đừng quá đáng. Ai mới là người quá đáng? Nhận tiền rồi thì phải ngoan ngoãn nghe lời ta. Bực mình quá, ông đây không làm nữa. Không làm cũng được. 4 triệu chuyển vào tài khoản của ta. 4. 5 năm không gặp. Hoa khôi lớp mình còn xinh đẹp hơn xưa. Lưu ca thật biết nói chuyện. Tuyết Tuyết nhà ta lúc nào cũng xinh đẹp.
Nghe nói trước đây anh từng ở bên Tuyết Tuyết. Cảm ơn anh bao nhiêu năm qua đã chăm sóc Tuyết Tuyết. Có trò hay để xem rồi. Hóa ra hôm nay là tu la chàng. Không biết bạn học Lâm hiện đang làm ở đâu vậy? Ngô tổng. Làm gì có cao sang gì đâu. Người ta chỉ là một người giao đồ ăn thôi. Đúng vậy Ngô tổng. Sao có thể so sánh với anh được. Anh chỉ cần lơ đãng một chút cũng đủ kiếm bằng người ta làm mấy năm. Vẫn là Tình Tuyết có mắt nhìn. Sớm đã cắt đứt liên lạc với hắn. Vậy à? Cậu là nhân viên giao hàng của nền tảng nào vậy? Hay là bữa tiệc công ty lần sau để ngươi đến giao nhé. Giao tốt ta sẽ cho cậu thêm tiền bo. Coi như là ủng hộ việc bạn học cũ của Tuyết Tuyết vậy. Sao vậy? Không hài lòng à? Đau lòng cho bạn trai cũ của ngươi sao? Hay là thế này đi, ngươi đến công ty ta làm bảo vệ, ta trả cho ngươi 10.000 mỗi tháng. Như vậy vẫn hơn là làm nhân viên giao hàng chứ. Tốt hơn nhiều rồi. Lâm Dương, ngươi có muốn cân nhắc không? Đúng vậy Lâm Dương, đây là một cơ hội tốt đấy. Nào, hay là chúng ta uống rượu trước đã. Uống đi. Ta đi vệ sinh một lát. Trong thẻ có 100.000, anh cầm lấy đi. Tạ Tình Tuyết. Cô có ý gì? Lâm Dương, đừng trách ta. Lúc đó bác gái bị bệnh, ta đang rất cần tiền. Thật sự là không còn cách nào khác. Năm đó người đem tiền cứu mạng của mẹ ta trộm đi. Người bây giờ có mặt mũi nào đứng trước mặt ta? Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Ai biết số tiền đó bị ai lấy đi. Ta tốt bụng cho ngươi tiền cầm lấy, cho mẫu thân ngươi cứu mạng. Ta không thèm tiền bẩn của ngươi. Cầm lấy rồi cút. Ngươi. Được thôi. Vậy coi như là tiền chia tay ta cho ngươi đi. Chuyện sau này đừng nhắc lại nữa. Nhắc cái gì? Nhắc ngươi chuyện nghèo yêu giàu, nhắc ngươi nhanh chóng cặp kè người khác. Nếu ngươi nhất định muốn đưa tiền cũng không phải là không được. Chúng ta cứ tính theo giá thị trường. Chúng ta từ năm 3 đại học ở bên nhau, tổng cộng 96.000 thu của ngươi 90.000. Ngươi xem cái thẻ này có đủ trả hay không? Ngươi thật không ra gì. Nào uống. Bạn học Lâm chắc là chưa từng đến nơi như thế này nhỉ? Nghe nói nơi này không phải hội viên không cho vào. Môi trường thật tốt. Chúng ta đều nhờ phúc của Ngô tổng. Bạn học Lâm đừng khách sáo. Muốn uống gì cứ gọi. Hay là gọi chai XO kia cũng vừa đủ bằng 1 năm lương của ngươi đấy. Ngô tổng hào phóng quá. Lâm Dương còn không mau cảm ơn Ngô tổng. Ba ơi. Lão công đang họp lớp đây sao? Sao cũng không nói trước với ta một tiếng. Hoàng tổng, ngươi đến cũng không nói một tiếng. Chúng ta sắp xếp cho ngươi phòng viết. Không cần. Ta đến đây là muốn cùng các bạn học của lão công ta chào hỏi một tiếng. Rượu này nhìn không đủ lắm. Cho bọn họ một thùng. Rượu năm 82 vận chuyển từ Pháp về. Lão công, hôm nay món ăn của mọi người gọi ít quá. Mang món đắt nhất trong quán của ngươi. Cua hoàng đế, bào ngư, canh hải sâm, mỗi người một phần. Tối nay ta thanh toán. Không phải đã nói với ngươi rồi sao? Ra ngoài đừng quá khiêm tốn. Quay lại để các bạn học của ngươi cười cho. Xin lỗi mọi người, ta có việc xin phép đi trước. Hân hân, chúng ta nên đi rồi. Nói tạm biệt các cô chú đi con. Các cô chú tạm biệt ạ. Ba ơi tạm biệt. Nhanh vậy, Hân hân đâu? Lão công, không phải chàng bảo ta nhanh lên sao? Hân hân ta cho quản gia đưa về rồi. Hơn nữa, ta cũng không muốn để các bạn học của chàng chờ lâu quá. Con gái mà, vẫn nên uống nhiều rượu vang đỏ thì tốt hơn, dưỡng nhan. Hôm nay ta sẽ phá lệ vì lão công một lần. Nếm thử rượu này. Bạn học Lâm, sao không giới thiệu một chút? Vị này là Hoàng Thiến. Hoàng tổng, ta là Ngô Dũng của Ngô Thị Cương Cấu. Ngô Thị Cương Cấu. Không quen. Hoàng tổng thật là quý nhân hay quên mặt. Lâm Dương cũng quá khiêm tốn rồi. Ngươi xem Ngô Dũng kia bây giờ gọi gì mà Lâm Dương, gọi Lâm tổng. Nào, Lâm tổng kính người một ly. Vợ à, em đến thật đúng lúc. Nói cái gì vậy?
Thật sự nhập tâm quá rồi. Thật sự coi ta là vợ anh à? Em nói đi, em làm nghề gì? Tiệm này là của em à? Quản lý chuyên nghiệp. Khách sạn này là của tập đoàn chúng ta. Giá mà ta giàu như em thì tốt biết mấy. Có lẽ bệnh của mẹ ta đã được chữa khỏi từ lâu rồi. Tình Tuyết cũng sẽ không bỏ đi theo người khác. Tình Tuyết chính là cô gái vừa nãy. Đúng vậy. Hồi chúng ta học cấp 3 đã quen biết nhau rồi. Sau đó lên đại học chúng ta ở bên nhau. Sau khi tốt nghiệp đại học, mẹ ta bị bệnh. Căn bệnh đó giống như một cái hố không đáy. Bỏ bao nhiêu tiền vào cũng không đầy. Vậy nên anh mới đi giao đồ ăn để chạy thêm vài đơn. Ta làm việc từ sáng sớm đến tối mịt. Sau này khi ta kiếm được tiền, cô ấy lại chê ta không quan tâm đến cô ấy. Một ngày nọ khi ta tỉnh dậy, cô ấy đã không còn ở đó nữa. Cô ấy cứ thế mà bỏ đi. Sau đó thì sao? Sau này khi có tin tức về cô ấy thì cô ấy đã ở bên một ông già. Ông già đó cực kỳ giàu có. Nói đơn giản là anh không có tiền cô ấy bỏ đi. Còn hơn cả không có tiền, còn nợ một đống. Ngay cả tiền thuê nhà ta cũng phải chắt bóp từng đồng. Nếu là ta sẽ không để bản thân khổ sở như vậy. Ta có phải là vô dụng lắm không? Ta thấy anh rất giỏi. Ta đi trước đây. Ngươi đã đổi hết những tài liệu cần đổi chưa? Đã đổi xong rồi. Sau gần ấy thời gian, sao lại có người đột nhiên lại có hứng thú với hắn ta, Lâm Dương kia? Theo dõi kỹ vào. Vâng, ta biết rồi. Anh Dương nhìn này, như vậy có phải là có cảm giác gia đình rồi không? Anh Lâm Dương, sắp được ăn cơm rồi. Thi Vũ, anh xem nè, đây là quà tặng cho anh đó. Có bất ngờ không? Chúng ta mỗi người một cái. Thật dễ thương. Nhìn như vậy thì biết ngay là chúng ta là một đôi mà. Sao anh không vui vậy? Nghiêm túc thế, tặng quà mà cũng không vui. Không có gì đâu. Nói cho em biết đi mà. Biết đâu những chuyện anh không giải quyết được, em có thể giải quyết được đấy. Thật sự không có gì đâu. Trời ơi anh Dương, nói với em đi mà. Nói với em đi mà. Trước đây em cũng làm nũng với Vương Văn Bác như vậy sao? Anh Bác, sao không nói tiếp nữa? Dương ca, sao anh biết? Sao? Sợ anh biết. Chuyện của anh Bác không phải như anh nghĩ đâu. Như anh nghĩ. Em biết anh nghĩ gì không? Đều là lỗi của em. Anh đừng như vậy. Anh như vậy em sợ lắm. Em còn biết sợ à? Cũng phải. Nếu không thì sao em có thể làm ra chuyện này? Trần tiểu thư đúng là có tiền có thế. Cứ coi như không biết là được. Chuyện này không biết. Đây là một mạng người đó. Trần Thi Vũ, cô thật sự khiến anh phải nhìn bằng con mắt khác. Dương ca, anh cứ nghe ta một lần. Cứ coi như anh không biết gì cả. Anh cứ tưởng em là một cô nương đơn thuần lương thiện. Nhưng chung quy anh đã nhìn lầm người. Vừa rồi em không phải hỏi anh có bất ngờ không sao? Anh bất ngờ lắm rồi. Em định biến anh thành Vương Văn Bác tiếp theo sao? Sẽ không đâu, anh đừng nói bậy. Em sẽ không làm vậy. Trần Thi Vũ, anh có giống Vương Văn Bác lắm không? Thấy thế thân này của anh thế nào? Không phải vậy. Trần Thi Vũ, rốt cuộc em làm sao mà giả bộ được vẻ ngây thơ trong sáng này vậy? Không phải vậy. Đừng chạm vào anh.
Không phải vậy. Ta nhìn lầm người. Không đúng. Là bọn họ nhận nhầm ta. Nhầm ta thành Vương Văn Bác. Huynh đệ à, ta là Vương Văn Bác. Ta tên là Vương Văn Bác. Lại đây, cạn ly. Uống, đồ thần kinh. Nào cạn ly. Mẹ, sao mẹ vẫn chưa khỏe? Cha, sao cha lại đi sớm thế? Ta không có cha. Không đúng. Hân Hân cũng không có cha. Hân Hân cũng không có cha. Ta là cha của Hân Hân. Ta đi tìm Hân Hân. Ngươi là mẹ của Hân Hân. Ta là cha của Hân Hân. Với mối quan hệ của chúng ta nhất định phải cạn một ly. Đi, uống rượu. Đừng uống nữa. Đi ngủ nhanh đi. Ngươi làm sao vậy? Ngươi có ý gì? Ngươi coi ta là thế thân của Vương Văn Bác thì cũng thôi đi. Ta uống chút rượu, ngươi lại không cho ta uống cho đã. Được. Ngươi nhất định muốn uống phải không? Uống. Ta uống với ngươi. Rượu vào lời ra. Giờ biết ăn nói sao với Thi Vũ đây? Xin lỗi, là ta nghĩ nhiều rồi. Ngươi đang làm gì vậy? Ta đang nghĩ làm sao để giàu như ngươi. Làm gì thế? Muốn giàu dụ chỉ sau một đêm à? Cũng không cần nhất thiết phải một đêm. Mấy đêm cũng được. Vậy thì chỉ có thể dựa vào tỷ tỷ phú bà của ngươi mà sống thôi. Tuy ta có thiên phú ăn bám, nhưng ta muốn ăn bám kiểu cứng rắn. Muốn tích lũy vốn liếng thì bắt buộc phải tự mình khởi nghiệp. Làm ở Trần Thị là hoàn toàn không thể nào. Nhưng mà tự mình khởi nghiệp thì cần vốn khởi động. Cái này thì phải nhờ tỷ tỷ phú bà của ta rồi. Cái này là 100 vạn cho ngươi mượn. Mong ngươi sớm mượn sớm trả. Được. Trần tiểu thư lại đến rồi. Tháng này đến mấy lần rồi, Hoàng tổng? Tháng này đã đến 10 lần rồi. Tháng này mới ngày 12. Kiên trì thật đấy. Phi Phi, Dương ca thật sự không cần ta nữa rồi. Cha bắt ta làm lễ cưới lại với La Khải Toàn. Ta nói sao ngươi lại nhất quyết chọn cây si cổ thụ này chứ? Ngươi đừng nói anh ấy như vậy. Được rồi, ta không nói nữa. Công ty ta còn chút việc, ta đi giải quyết nó trước đã. Vậy ngươi đi đi. Ngươi không cần lo cho ta nữa. Có vị Giang tiểu thư muốn gặp Lâm tiên sinh. Đi một Trần tiểu thư lại đến một Giang tiểu thư. Giang tổng là người phụ trách ta trước đây ở Trần Thị. Cho cô ấy vào đi. Vâng. Giang Mộng Phi xem ra là đến làm thuyết khách. Hân Hân, cha có chút việc. Chúng ta về phòng chơi nhé. Đi thôi. Giang tổng đến đây là có gì chỉ giáo? Lâm Dương, người có biết Thi Vũ dạo này sống như thế nào không?
Không biết cũng không muốn biết. Thật không ngờ ngươi là người như vậy. Ta là người như vậy. Ta cũng không ngờ nàng ta là người như vậy. Ngươi ở đây bênh vực nàng ta. Ngươi có biết nàng ta là người thế nào không? Người như thế nào ngươi nói rõ cho ta nghe. Sao nào? Ở bên nhau rồi thì không chịu nổi nàng ta nữa. Với lại nàng ta làm nũng một chút thì có sao đâu. Nếu ngươi nói như vậy, ta nghĩ chúng ta không cần phải nói chuyện nữa. Ta thấy ngươi chính là kẻ thấy tiền sáng mắt. Thẻ của nàng ta chỉ bị đóng băng thôi. Ngươi đã không chịu nổi rồi. Tùy ngươi nói sao cũng được. Quản gia tiễn khách. Giang tiểu thư, mời đi lối này. Thúc thúc bảo Thi Vũ làm lễ cưới lại với La Khải Toàn. Ngươi thật sự nhẫn tâm sao? Giang tổng đợi chút. Cuối cùng thì ngươi cũng không nhẫn tâm nữa rồi. Cô ấy dạo này suốt ngày say xỉn, khóc suốt ngày suốt đêm, mắt sưng húp cả lên. Ta e là ngươi hiểu lầm rồi. Ngươi không muốn biết. Ta không muốn biết. Gọi ngươi lại là muốn ngươi giúp ta chuyển lời. Về sau hãy bảo cô ấy đừng đến đây tìm ta nữa. Ta sẽ không gặp đâu. Còn nữa, mọi chuyện của cô ta đều không liên quan đến ta. Làm ơn đừng để cô ta quấy rầy ta nữa. Đáng lẽ ra ta không nên đến tìm tên khốn nhà ngươi. Đói rồi chứ? Ta đã bảo quản gia chuẩn bị trước rồi. Bộ đồ này của ngươi thế nào? Cũng được. Ăn cơm trước đã. Hân Hân, ăn đùi gà đi con. Con phải nói sao? Cảm ơn ba. Hân Hân ngoan lắm. Thiến Thiến, lát nữa ăn cơm xong để quản gia đưa Hân Hân đi nhé. Ta có chút việc muốn nói riêng với cô. Bây giờ có thể nói rồi chứ? Thần thần bí bí. Ta muốn biến hợp đồng thành hôn ước. Ta muốn làm ba thật sự của Hân Hân, trở thành chồng thật sự của em. Chỉ với cái thứ rẻ mặt nhỏ nhoi này lại muốn có cả người lẫn của. Đúng là một vụ làm ăn béo bở. Thiến Thiến, ý cô là gì? Chẳng phải vậy sao? Ta thật lòng muốn sống tốt với cô. Chúng ta cùng nhau nuôi nấng Hân Hân chẳng phải tốt sao? Xem ra ngươi vẫn chưa hiểu rõ thân phận của mình. Chỉ là một người làm việc theo giờ. Vậy giữa chúng ta chẳng qua chỉ là quan hệ chủ thuê và người làm thuê thôi. Vẫn chưa hiểu sao? Không vấn đề. Tức là bất kể chúng ta đã nói gì làm gì thì cũng chỉ là chủ thuê và người làm thuê thôi đúng không? Diễn kịch thôi à? Đúng. Là ta tự mình đa tình. Hãy bỏ đi những suy nghĩ không đâu của ngươi. Vậy còn Hân Hân thì sao? Hân Hân còn nhỏ như vậy. Chẳng phải ta vẫn luôn muốn làm ba của Hân Hân sao? Tìm ngươi đến đây chẳng phải là để dỗ dành Hân Hân sao? Ngươi thực sự nghĩ rằng đợi Hân Hân lớn lên, con bé sẽ nhận một người làm việc theo giờ làm ba chứ? Ta không tin. Thiến Thiến, rốt cuộc ngươi bị làm sao vậy? Ta vẫn luôn như vậy. Ta rất rõ mình đang nói gì. Vậy ý ngươi là khi Hân Hân lớn hơn một chút thì không cần ta nữa? Tùy ngươi nghĩ thế nào. Chỉ là ta không ngờ ngươi cứ xoáy sâu vào vấn đề như vậy. Chẳng qua chỉ là một trò để dỗ dành con nít thôi. Đợi Hân Hân lớn lên tự nhiên sẽ không cần nữa. Trò lừa dối. Vậy rốt cuộc cô lừa dối Hân Hân hay là ta? Tùy ngươi nghĩ thế nào. Chỉ cần làm việc theo hợp đồng là được.
bọn họ sẽ phải trả giá. Tình Tuyết, sao ngươi lại ở đây? Gặp được ngươi thật tốt quá. Chuyện lần trước là tại ta. Thật xin lỗi, không nên động tay động chân. Lần trước ta cũng có lỗi, là ta ăn nói quá nặng lời, xấu hổ quá. Nếu đã vậy, chúng ta huề nhau nhé. Lâm Dương, ta có việc muốn nhờ cậu giúp đỡ. Có thể đừng để người phụ nữ của ngươi sa thải chồng ta không? Lâm Dương, ta cầu xin ngươi đấy, chồng ngươi bị sa thải, sao lại liên quan đến ngươi? Ngươi khuyên nhủ người phụ nữ của ngươi đi, cầu xin cô ta rủ lòng thương. Vấn đề là ta có người phụ nữ nào đâu. Chính là người phụ nữ ở buổi họp lớp lần trước. Người gọi cậu là chồng đó, chẳng phải là người phụ nữ của ngươi sao? Ta biết là ai rồi, nhưng mà mối quan hệ giữa ta và cô ta hơi phức tạp. Là cô ta muốn sa thải chồng ngươi. Đúng vậy, ta nghe nói cô ta ở quanh đây. Ta đã loanh quanh khu này 3 ngày rồi. May mà gặp được ngươi. Chồng ngươi là người ở buổi họp lớp lần trước. Gọi là gì? Ngô gì đó. Không phải, ta và Ngô Dũng đã chia tay rồi. Chồng ta bây giờ đối xử với ta rất tốt. Anh ấy là nhân viên lâu năm của tập đoàn Trần Thị. Tập đoàn Trần Thị? Hoàng Thiến này có quan hệ gì với tập đoàn Trần Thị? Hoàng Tổng là tổng giám đốc mới nhậm chức của tập đoàn Trần Thị. Ngươi không biết sao? Hoàng Tổng vừa nhậm chức ở tập đoàn Trần Thị liền chuẩn bị tiến hành tối ưu hóa nội bộ. Còn chồng ta chính là một trong những người bị tối ưu hóa. Được rồi, chuyện này ta biết rồi. Ta sẽ đi giúp ngươi dò hỏi. Thật sự cảm ơn ngươi. Vậy chúng ta lưu lại phương thức liên lạc nhé. Cũng được. Có tin tức gì ta sẽ liên lạc với ngươi. Thật sự cảm ơn ngươi. Vậy ta đi nghĩ cách khác. Hoàng Thiến, tập đoàn Trần Thị. Lâm Dương, tớ giúp cậu việc này chỉ được đãi thế này thôi à? Cậu chẳng phải thích thế này sao? Vẫn là cậu hiểu tớ nhất. Thịt nướng bia là càng uống càng vào. Nào Lâm Dương, cạn ly. Chuyện lần trước tớ nhờ cậu điều tra, thế nào rồi? Không phải nói chứ? Thật sự có manh mối, nhưng mà không nhiều. Đừng vòng vo nữa, mau kể tớ nghe đi. Vậy tớ kể cậu nghe nhé. Chuyện này tớ điều tra được cũng chỉ có nhiêu đây thôi. Sự ra đi của Vương Văn Bác và Trần Thi Vũ của tập đoàn Trần Thị không thể tách rời khỏi quan hệ. Hơn nữa, đằng sau chuyện này còn có bóng dáng của Trần Chủ tịch nữa. Còn gì nữa? Hết rồi. Chỉ vậy thôi. Ta đã tốn bao công sức mới điều tra được. Cũng chỉ có ngươi. Kẻ khác ta chẳng thèm để ý. Lại đây, uống đi. Lại đây Lâm Dương. Ông chủ, cho thêm 20 sen nữa. Thôi được rồi, đủ rồi, cũng được rồi. Anh không thể làm vậy. Hoàng Thiến, Trần tổng giám đốc lớn tuổi như vậy, ngươi cũng không buông tha sao? Hân Hân, con có nhớ ba không? Ngươi không phải ba. Ngươi là kẻ lừa đảo. Hắn không phải ba, hắn là kẻ lừa đảo. Hân Hân ngoan, mẹ ở đây. Hoàng Thiến, cô điên rồi sao? Chuyện lớn như vậy của Trần tổng giám đốc, câm miệng. Ở đây không chào đón ngươi, cút đi cho ta. Cút ra ngoài. Mau đuổi hắn ta ra ngoài. Lâm tổng, mời đi lối này. Cô ta bảo ta cút thì ta cút, ta mất mặt lắm. Đừng gọi, ta đến tìm ngươi có việc. Ngươi làm gì thế? Sao ngươi lại trèo tường? Ngươi lại không cho ta vào. Ta không còn cách nào khác, ta chỉ có thể trèo tường. Ngươi trèo tường lại là lỗi của ta à? Lỗi của ta. Trước tiên hãy thả ta ra.
Nếu không thì chúng ta về phòng ngủ đi. Ta điều tra ra Vương Văn Bác là con riêng của Trần Lập Quân, là anh trai cùng cha khác mẹ của Trần Thi Vũ. Chuyện năm xưa còn có điều khuất tất. Trong chuyện này chắc chắn còn có vấn đề gì đó. Ngươi ra tay đừng vội vàng như vậy. Chuyện này ta đã biết từ lâu rồi. Vội vàng gì chứ? Trần Lập Quân đã mất rồi. Mất rồi. Ông ta mất khi nào? Không phải cô làm à? Ta còn chưa đứng vững gót chân đâu. Kế hoạch còn chưa kịp bắt đầu. Bệnh rất đột ngột. Hơn nữa lúc mất lại càng kỳ lạ. Vậy ngươi cho rằng chuyện này là ta làm rồi? Nhưng mà giữa những chuyện này, ngoài ngươi ra còn có thể là ai? Vậy thì phải xem ai là người được lợi nhiều nhất trong chuyện này. Nếu nói theo tình hình hiện tại thì hình như người được lợi nhiều nhất là ta. Liên quan gì đến ngươi? Nói ra cũng trùng hợp. Hôm đó ta đến đó, ông cụ lại nhận nhầm ta thành Vương Văn Bác, cứ nhất quyết muốn giao lại công ty cho ta. Vận may của ngươi cũng ghê gớm thật. Bất ngờ. Vậy ngoài ngươi ra, ngoài ta ra thì là ngươi chứ ai? Đừng có giỡn nữa. Ông ta có ở đó hay không thì đối với ta cũng như nhau. Nói lại thì, ban đầu ngươi định đối phó với Trần Thị như thế nào? Năm đó, ta và Văn Bác không môn đăng hộ đối. Ta chỉ muốn kéo Trần Thị xuống thôi. Hết rồi. Hết rồi đấy. Chứ sao nữa? Tôi muốn mạng của họ à? Dù sao thì họ cũng là người nhà của Văn Bác. Vậy trong kế hoạch này, ngươi định sắp xếp ta như thế nào? Phải nói ngươi thế nào đây? Ban đầu ta là không muốn ngươi dính vào chuyện này. Đặc biệt là ngươi và La Khải Toàn còn có mâu thuẫn. Chuyện này thì liên quan gì đến La Khải Toàn? Đối với La Khải Toàn, nếu loại trừ ngươi và ta bất ngờ xuất hiện, người được lợi nhất chính là La Khải Toàn. Hơn nữa rất nhiều chuyện của Văn Bác đều là do La Khải Toàn nói cho ta biết. Vậy thì chắc chắn là hắn ta rồi. Rốt cuộc ngươi và hắn ta hợp tác như thế nào? Là hắn ta tìm ta. Ban đầu ta không muốn để ý đến hắn ta, nhưng hắn ta nói với ta là có tin tức của Văn Bác. Vì vậy ta mới muốn thử xem sao. Anh có tin tức của Vương Văn Bác? Đừng vội Hoàng Tổng à. Rượu này ngon đấy. Nào uống một ly trước đã. Anh nói hay không? Không nói thì ta đi đấy, ok. Vậy ta không khách sáo nữa. Vương Văn Bác là con riêng của Trần Lập Quân. Mãi đến khi mẹ hắn mất mới được đón về. Trần Thi Vũ làm sao có thể chấp nhận một đứa con riêng lao lên đầu mình chứ? Hơn nữa, Trần Lập Quân có một công ty để lại cho hắn, nên hắn đã trở về với ba. Sau đó thì sao? Vương Văn Bác có người yêu muốn kết hôn. Trần Lập Quân lại cho rằng người phụ nữ đó không xứng. Trần Thi Vũ thừa cơ cướp luôn quyền thừa kế công ty. Vương Văn Bác chính là trong tình cảnh áp lực kép như vậy mà qua đời. Cay nghiệt hơn là sau khi hắn mất, Trần Lập Quân còn giấu nhẹm tin tức. Bọn họ thậm chí xóa sạch sự tồn tại của người này. Đủ rồi, đừng nói nữa. Ta nghĩ chúng ta có thể hợp tác. Ngươi báo thù, ta có được Trần Thi Vũ. Mỗi người đều nhận được những gì mình cần. Ngươi thấy thế nào? Báo thù sao? Lấy mạng bọn họ cũng không thể đổi lại Văn Bác được nữa, nhưng có thể hủy hoại những thứ bọn họ muốn. Ví dụ như Trần Thị. Sau đó ta lại đi điều tra. Những thứ điều tra được đại khái đều trùng khớp với những gì anh ta nói. Vì vậy ta đã hợp tác với anh ta. Nếu La Khải Toàn này thật sự si tình với Trần Thi Vũ, thì sao lại ra tay với Trần Lập Quân và Trần Thị chứ? Điều này rõ ràng tự mâu thuẫn. Chúng ta có thể Giang tổng, ngươi không sao chứ? Chẳng lẽ mình thích anh ta rồi sao?
Alo, muộn thế này rồi còn có chuyện gì vậy? Giang tổng, có việc muốn nhờ người giúp. Một lạy. Trần chủ tịch ra đi đột ngột quá. Đúng vậy, gánh nặng lớn như vậy rồi lên người Trần tiểu thư. Sao lại là Trần tiểu thư? Phải là La tổng chứ? Sao lại là La tổng? Trần tiểu thư là vị hôn thê của La tổng mà. Trước đó suýt chút nữa thì kết hôn rồi. Giữa chừng xảy ra chút sự cố. Nhưng nghe nói sắp tổ chức hôn lễ rồi. Lâm Dương, sao ngươi lại ở đây? Trần tổng, hôm nay ta cũng bắt đầu làm việc. Mong được chỉ giáo. Các ngươi là ai? Người mất mạng không cần biết quá nhiều. Các ngươi muốn tiền sao? Ta có tiền. Ta có thể cho các ngươi rất nhiều tiền. Không cần tiền của ngươi. Có người sai khiến ngươi đúng không? Là ai? Giả vờ sợ hãi thật khó. Phong thủy luân chuyển. Bây giờ có thể nói cho ta biết là ai muốn bỏ tiền ra mua mạng ta rồi chứ? Ngươi thử động xem. Nói hay không? Nói. Là một người họ La. Cụ thể tên gì ta cũng không biết. La Khải Toàn. Quả nhiên là ngươi. Sao lại bị thương? Ta biết Vương Văn Bác mất mạng như thế nào. Ngươi mau nói cho ta biết La Khải Toàn đã ra tay với ta. Ta đã đánh bại kẻ ra tay. Kẻ ra tay nói với ta trước đó đã hại một người rất giống ta. Ta nghi ngờ đó chính là Vương Văn Bác. Giống ngươi. Lại quen biết La Khải Toàn. Chỉ có thể là Văn Bác. Hơn nữa thời gian cũng khớp. La Khải Toàn, ta sẽ xử ngươi. Thiến Thiến, bình tĩnh lại. Ngươi còn có Hân Hân mà. Đúng, ta còn có Hân Hân. Ta muốn kiện La Khải Toàn, nhưng chúng ta không có chứng cứ. La Khải Toàn rất cẩn thận. Hắn ta không giao dịch trực tiếp. Hơn nữa, tài khoản đều là tài khoản nước ngoài. Chẳng lẽ chúng ta không còn cách nào sao? Chẳng lẽ chúng ta chỉ có thể trơ mắt nhìn sao? Chỉ cần là do hắn ta làm, nhất định sẽ có dấu vết. Như vậy đi, ta sẽ đi đánh rắn động cỏ. Người tiếp tục đứng về phía hắn. Chỉ cần hắn ta lộ ra sơ hở, chúng ta sẽ có cơ hội. Đợi chứng cứ xác thực, sẽ đưa hắn ta ra trước pháp luật. Được, ta nghe ngươi. Hân Hân, phải lễ phép. Hắn ta là đồ lừa đảo. Hân Hân, thích búp bê Barbie không? La tổng phát hiện mục tiêu, còn phát hiện một số chuyện khác. Lâm Dương giỏi lắm. Hoàng Thiến giỏi lắm. Tiến hành theo kế hoạch. Lại giúp ta làm thêm một việc nữa. Alo, ta là bác sĩ điều trị cho mẹ ngươi. À, bác sĩ Lưu, có chuyện gì vậy? Bệnh tình của mẹ ngươi đang trở nặng. Mời ngươi đến đây ngay nhé. Vâng, ta đến ngay. Ngươi đi trước đi, lát nữa ta đưa Hân Hân về nhà. Chuyện tiền nong ngươi đừng lo. Được. Bác sĩ, bệnh tình của mẹ ta không phải vẫn ổn định sao? Ta cũng chỉ vừa mới thăm khám mới phát hiện tình trạng của mẹ ngươi không ổn. Chỉ là chuyện này ta phải đi họp với nhóm chuyên gia. Lâm tiên sinh, ngươi vui lòng đợi chút.
Mẹ, mẹ đừng làm con sợ. Thuốc này ta cũng từng thấy ở phòng bệnh của Trần Tổng. La Tổng, Hân Hân chỉ là một đứa trẻ. Thật là một đứa trẻ đáng yêu. Hân Hân, mẹ gọi điện đến rồi. Alo mẹ ơi, con đang ở chỗ La Thúc Thúc. Hân Hân, con không sao chứ? Con không bị thương chứ? Sao ta có thể nỡ để bảo bối của ta bị thương chứ? Ta cầu xin ngươi hãy tha cho Hân Hân. Ngươi muốn ta làm gì ta cũng bằng lòng. Cái này là do ngươi tự chuốc lấy. La Tổng, La Tổng, La Tổng. Hân Hân, đúng là chất nữ ngoan của ta. Hân Hân, La Thúc Thúc sao Thúc ở đây? Mẹ con đang tăng ca. Thúc Thúc dẫn con đi chơi nhé. Dạ, đi nào Thúc Thúc bế con. Chất nữ ngoan. Thúc Thúc dẫn con đi chỗ vui chơi. Alo La Tổng, ta sai rồi. Ta cầu xin ngươi hãy tha cho Hân Hân. Ngươi còn nhúng tay vào chuyện của Lâm Dương. Kết quả sẽ là điều ngươi không muốn thấy nhất. Hoàng Tổng phẩm vị không tồi, chỉ là ánh mắt chọn đàn ông kém một chút. La Tổng nói đúng. Ngươi xem, bây giờ ngoan biết bao nhiêu. Ngươi sớm như vậy chẳng phải tốt hơn sao? La Tổng, ngươi có chuyện gì cứ nhắm vào ta. Hân Hân con bé vô tội. Kỳ thực ta cũng không muốn. Ai bảo ngươi chỉ cần đàn ông, không cần Hân Hân chứ? Ta cũng không còn cách nào khác, miễn cưỡng giúp ngươi trông nom con bé. Hơn nữa, trên danh nghĩa, Hân Hân cũng là đại chất nữ của ta đúng không? Ý gì đây? Ý gì? Tất cả những điều này đều là của ta. Thực ra ta cũng là bị ép buộc. Khải Toàn, đây là Văn Bác. Đợi ta về hưu, ngươi phải giúp đỡ nó nhiều hơn. Vâng. Khải Toàn ca ca, chào ngươi. Khải Toàn ca ca, mau nhìn kìa. Bác ca thật lợi hại. Trần Lập Quần lão già đó đã hứa gả Thi Vũ cho ta, giao công ty cho ta. Đột nhiên lại xuất hiện một đứa con riêng, còn giao công ty cho nó. Còn cả Trần Thi Vũ con tiện nhân đó suốt ngày vây quanh Vương Văn Bác. Vậy chính là ngươi đã hại Văn Bác. Ngươi xem, hắn vừa mất mạng, lão già cũng tỉnh ngộ. Bên cạnh Thi Vũ cũng chỉ còn lại ta. Vừa đi một Vương Văn Bác lại đến một Lâm Dương. Nhưng mà hắn chỉ là đồ giả. Hắn xứng sao? Đúng, hắn không xứng. La Tổng nói đúng. Hắn bất quá chỉ là một món đồ giả mà thôi. La Tổng không cần bận tâm. Bây giờ dĩ nhiên là không cần bận tâm nữa rồi. Ta cũng không muốn làm tổn thương Hân Hân. Chỉ cần ngươi ngoan ngoãn hợp tác. La Tổng, ngươi có yêu cầu gì? Ngươi cứ nói. Bác sĩ, Lâm tiên sinh, mẹ ta sao rồi? Mẹ của ngươi tạm thời đã qua cơn nguy kịch. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi. Cảm ơn bác sĩ.
Lâm Dương. Cho ta đặt phòng này. Tiên sinh vui lòng xuất trình thẻ hội viên. Không có. Chúng ta làm việc theo chế độ hội viên. Không phải hạng người nào cũng có thể vào đây. Ồn ào làm gì thế này? Quản lý, hắn ta không có thẻ hội viên mà vẫn đặt được phòng. Tiên sinh, nếu không có thẻ hội viên thì xin thứ lỗi không tiếp. Không biết cái này được không? Tiên sinh, ngài thấy phòng VIP này được không? Quản lý, tên nhà quê này sao có thể là VIP được? Ngươi đừng để bị hắn lừa. Ngươi xem thẻ thật hay giả. Câm miệng. Tiên sinh, ta sẽ mang lên cho ngài một đĩa trái cây. Còn nữa, ta không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Cô cút ra ngoài cho ta. Lâm tổng uống nhiều rồi đấy. Đến giúp Lâm tổng giải rượu. Thằng danh con, ngươi không phải rất ngông sao? Ngông à? Cho tao xem nào. La tổng, sao phải vì loại người này? Ngươi banh ai đấy? Nhóc con, tao đến để báo cho ngươi biết, tao và Thi Vũ sắp cưới nhau rồi. Nhớ đến dự tiệc đấy. Đi thôi. Thi Vũ, ngươi tỉnh táo lại đi. Phi Phi, ta rất tỉnh táo. Cứ coi như là ta hoàn thành tâm nguyện của ba đi. Thi Vũ, La Khải Toàn không phải người tốt. Phi Phi ta chỉ có thể gả cho Khải Toàn ca ca mới có thể hoàn toàn đánh bại Hoàng Thiến, lấy lại công ty. Ta không gả cho anh ta thì ta biết làm sao? Tìm Lâm Dương chứ sao? Phi Phi, ngươi lại đi bênh vực Lâm Dương. Anh ấy không hề thay đổi. Lâm Dương hắn thật sự rất tốt. Kẻ chủ mưu đứng sau mọi chuyện chính là La Khải Toàn. Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Thi Vũ, sự việc không phải như ngươi nghĩ đâu. Vậy ngươi nói xem sự việc rốt cuộc là như thế nào? Nếu không phải Lâm Dương thì công ty đã sớm là của La Khải Toàn rồi. Ta bằng lòng giao công ty cho anh ta. Dù anh ta là hung thủ sát hại Vương Văn Bác, dù anh ta có thể là hung thủ sát hại ba người. Lô thiết bị của ngươi chính là một cái bẫy của La Khải Toàn. Là Lâm Dương thức trắng 3 ngày 3 đêm làm cho bản thân đổ bệnh mới giúp ngươi giải quyết. Ta không tin. Ta không tin. Ta không tin. Ta không tin. Không phải. Tiểu thư xin mời về. La tiên sinh phái ta đến bảo vệ ngươi. Ngươi tránh ra cho ta. La Khải Toàn. La Khải Toàn. La Khải Toàn. La Khải Toàn. Thi Vũ, ngươi đến vừa đúng lúc. Lại đây. Ngươi xem những thiệp mời này. Ngươi thích cái nào? Xem thử chọn một cái đi. Sao vậy? Có chuyện gì về nhà rồi nói. Khải Toàn ca ca, ngươi có chuyện gì giấu ta phải không? Chuyện của ta ngươi đều biết mà. Ta có chuyện gì giấu ngươi chứ?
Vậy ngươi nói cho ta biết, bác ca mất mạng như thế nào? Người bị bắt cóc rõ ràng là ta. Tại sao người mất mạng lại là huynh ấy? Bác ca vì cứu ngươi mà mất mạng. Đó là ngoài ý muốn ai cũng biết. Mục đích ban đầu của ngươi chẳng phải là bác ca sao? Thì Vũ lời này của ngươi là ý gì? Là đám bắt cóc vì tiền. Ngoài ý muốn hại người. Vậy còn cha ta thì sao? Sức khỏe cha ta vẫn luôn tốt. Ta biết cha mất đối với ngươi đả kích rất lớn. Ta đều biết rồi. Bác ca là do ngươi hại. Ta chỉ là một con mồi nhử. Cha ta thân thể quá tốt, vẫn luôn cản trở ngươi phải không? Vậy người tiếp theo có phải nên đến lượt ta rồi không? Nếu ngươi đã biết hết rồi, ta cũng không giả vờ với ngươi nữa. Không sai. Bọn họ đều đáng đời. Bọn họ đều đáng mất mạng. Thì ra thật sự là như vậy. Tiểu Thi Vũ của ta giờ đã lớn thông minh rồi đấy. Nhưng ngươi có bằng chứng không? Nếu không có bằng chứng, vẫn không liên quan đến ta. La Khải Toàn, ta sẽ không gả cho ngươi. Ta nhất định sẽ tìm được bằng chứng. Tiếc là không có cơ hội rồi. Thi Vũ, chúng ta đến nhà ta trước nhé. Đặc biệt triệu tập mọi người tới đây chủ yếu là hai việc. Đầu tiên, Thi Vũ hiện đang hôn mê bất tỉnh. Với tư cách là chồng của cô ấy, ta sẽ tạm thời tiếp quản cổ phần và chức vụ của Thi Vũ. Ta nghĩ chuyện này mọi người không có ý kiến gì chứ? Không. Việc này là lẽ đương nhiên. Còn về việc thứ hai, chính là về cổ phần của Giang Mộng Phi, Giang tổng. Quy thuộc. Ta nghĩ La tổng đã nhầm lẫn rồi. Quyền cổ phần của Giang tổng là của ta. Ngươi không phải đã chuyển cho Giang tổng rồi sao? Rất tiếc, Giang tổng lúc đó vẫn chưa ký tên. Ta thì tình cờ có chút việc, chỉ là nhờ Giang tổng giúp ta hành xử quyền lợi, cho nên chỉ có giấy ủy quyền, nhưng không có giấy chuyển nhượng. La tổng, thật sự xin lỗi. Lâm tổng nói đùa rồi. Vậy nếu đã như vậy, chúng ta không bằng nói chuyện khác đi. Mời nói. Chuyện này ta nghĩ vẫn nên để Hoàng tổng nói thì hơn. Đã được La tổng dặn dò, ta nói thẳng luôn. Lâm Dương chính là một tên lừa đảo. Thiến Thiến, Lâm Dương chỉ là một thằng giao hàng thôi. Dựa vào việc có vài phần giống con trai Trần tổng, lừa gạt chủ tịch, lén lút ghi âm lại. Đây chính là bằng chứng. Đây chẳng phải là tiểu thư sao? Lâm Dương còn cố tình tiếp cận tiểu thư, vì vậy ta có lý do để nghi ngờ tai nạn xe của tiểu thư không phải là tai nạn. Nói, tai nạn xe của Thi Vũ có phải liên quan đến ngươi không? Có phải ngươi không? Là ngươi. Tất cả đều là do ngươi làm đúng không? Lâm Dương, đừng giả vờ nữa. Tốt nhất đừng để ta điều tra ra được gì. Lâm Dương, đồ lừa đảo. Cổ phần vẫn nên do Trần tổng kế thừa. Hiện tại Trần tổng đang hôn mê, do La tổng thay mặt hành xử quyền lực, không còn gì thích hợp hơn. Công ty sắp đổi vận rồi. Sao hai người họ lại đánh nhau rồi? Về phần Lâm Dương, đúng vậy, chính là ta làm. La Khải Toàn, cái tên Lâm Dương này, đồ lừa đảo, đuổi hắn ra khỏi Trần thị cho ta. Sao ngươi lại tới đây? Mua cho ngươi 2 chai rượu cảm ơn ngươi. Mời. Chuyện nhỏ mà còn phải cảm ơn gì chứ? Cảm ơn anh đã giúp chồng ta giữ được việc làm. Ta đã hứa với ngươi sẽ giúp ngươi hỏi thăm, chuyện nhỏ thôi mà. Không cần cảm ơn đặc biệt đâu. Thật sự rất cảm ơn ngươi. Uống chút nước đi.
Người đây là... Bảo Bảo đã được 2 tháng rồi. Chúc mừng. Nói đến Bảo Bảo, trước đây ta có thấy con của ngươi khóc ở một khu chung cư cũ. Có phải gửi nuôi ở nhà họ Hàng không? Con của ta. Ta cứ tưởng đó là con của ngươi. Là con của ta, ngươi còn nhớ vị trí không? Có chút ấn tượng. Đi. Làm gì đấy? Sao trông quen quen vậy? Đại ca, huynh có gặp bé gái này chưa? Ta nhớ ra rồi. Ngươi chính là người giao đồ ăn đúng không? Ta nói cho ngươi biết, khu này không cho người ngoài vào. Không phải giao đồ ăn, ta là chủ hộ ở đây. Mời ngài. Nhóc con này, không đánh được không mắng được, còn phải hầu hạ. Thôi được rồi, đừng có lại nhảy nữa. Mau vào giúp một tay đi. Hân Hân. Hân Hân. Ba. Sợ không? Không sao đâu. Ba đưa con về nhà. Đi. Hân Hân, yên tâm, ở đây an toàn rồi. Một lát nữa, ba sẽ đưa con đi tìm mẹ. Được không? Ba. Ba đừng mất mạng. Ba, Hân Hân không cho ba mất mạng. Ba đừng giận nữa. Ba không sao. Ba chỉ hơi mệt thôi. Hân Hân ngoan. Đại lý. Thật khó nghe. Bảo Hoàng Thiến, đến văn phòng ta một chuyến. La tổng, ngài có gì phân phó? Đều quen biết cả rồi, đừng câu nệ như vậy. Ngồi đi. Đừng có được voi đòi tiên. La tổng, người cứ cho ta gặp Hân Hân đi. Ta chỉ cần chắc chắn con bé bình an vô sự. Bấy lâu nay, ta lại không phát hiện ra Hoàng tổng lại xinh đẹp thế này. Hay là thế này, ngươi đồng ý làm tình nhân của ta, thì Hân Hân dĩ nhiên sẽ là con gái của ta. La tổng ngài. La tổng, dù sao thì đây cũng là ở văn phòng. Không ngờ Thiến Thiến nhà ta lại còn có yêu cầu về môi trường nữa chứ. Xét cho cùng ta cũng là con gái. Vẫn gọi là La tổng sao? Khải Toàn, chuyện này không ổn lắm. Ta nói ổn là ổn. Lại đây, xoa bóp cho ta. Làm gì vậy? Đi thôi. Đi mau buông ta ra. Buông ta ra. Thiến Thiến không sao chứ?
Hân Hân vẫn còn trong tay La Khải Toàn. Yên tâm, Hân Hân đang ở trong tay ta. Thật không ngờ mọi người là người một nhà. Ba ơi, cô này là ai vậy? Bảo bối. Đây là cô. Với lại, không được gọi là ba, phải gọi là chú. Cứ để con bé tự nhiên. Như vậy, có vẻ không công bằng với Thi Vũ lắm. Phải. Không biết cô ấy khi nào mới tỉnh lại. Bây giờ lại nhìn cháu gái lớn của mình. Còn có chị dâu. Rồi lại nhìn ta. Đi thôi, công ty còn đang đợi ngươi. Nếu cô ấy có thể tỉnh lại, thì công ty là cái thá gì? Hóa ra ta quan trọng đến vậy sao? Chị dâu, chị đừng cướp chồng ta đấy nhé.